bé Mười và chị Úc Lớn xin chào quý vị khán giả. Hai chị em xin hát bài Bánh Bông Lan. Thân thân quen hỏi nhớ tiền qua gian tìm duyên cô hai ơi, cái bánh bông lan duy vàng cánh trăng, còn cái bánh bông lan cánh vàng nhẹ cũng vàng luôn. Vậy mà hãy vắng xa ra trong dạ thấy buồn, chắc là mai mốt đây tôi về tôi ở luôn nơi này. Ủa sao cô hai nín thinh không nói một lời? Bà mình có bảo hãy ăn thì nói, sao cô hai hà tiện từng lời từng chữ vậy cô hai? Dạ phải rồi đó anh ba, hãy có ăn á thì có nói, nhưng hồi sáng tới giờ tôi bán cho không có ăn. Nói vậy nãy tới giờ tôi nít gần cả chút cái bánh bông lan rồi, chắc là phải ở đây nói hoài cho tới tối. Làm sao cho đình đoạn, trong khi chị tài nhớ bánh bông lan, mà từ ở trên xứ tôi lặn lội xuống dưới này. Ủa không lẽ trên anh không có? Chắc tại người đánh bụng khéo tay nên tôi mới nhớ hoài. Chắc là nhờ cái tay nướng khéo đó. Em ơi, mấy đứa em tôi mà nó nghe anh khen á, nó mừng đó anh ba. Ủa, bà không phải mà cô hai nè, cô ác chi vậy? Không lẽ tôi nói tôi số chữ này là tại vì tôi nhớ. Nhớ gì vậy anh ba? Nhớ bánh bông lan. Anh ba ơi, chắc tại cái bụng tôi thiệt thà nên hễ nghĩ làm sao thì nói ra làm vậy. Nếu mà anh ba xuống tới đây chỉ vì bánh bông lan thì để tôi gói cho anh vài chục cái anh đem theo về xứ để có được mấy bữa đâu mà có phải bận lận. Chứ tôi biết làm sao, cho
tôi có nghe người làm bánh đâu phải ai cũng làm được, phải học hỏi cho đàng hoàng và còn phải khéo tay nữa. Vậy hôm ấy anh ba về rồi đưa chị ba xuống, ba má tôi không có sống bụng dâu nghề. Dạ cô hai tốt bụng vậy tôi cảm ơn, nhưng ngập một điều là tôi chưa có vợ. Ủa nói vậy anh ba đây chưa có vợ hả? Dạ từng tuổi này mà tôi còn ở vậy có mình nên hả? À thôi tôi hiểu rồi, chắc tại anh ba lọc lừa kém chọn nên chưa có cô nào vừa mắt hết hoài. Cũng có lọc lừa chọn gì đâu, nhưng chắc tại bài cái mùi vị bánh bông lan mà cả đời tôi quên không được. Ai là để tôi làm ai cái cô bạn làm bánh bông lan khéo nhất nơi này. Dạ cảm ơn cô hai. Cô hai nè, sao tôi nói cái gì cô cũng bàn ra hết vậy? Nói gần nói xa không qua nói thiệt, cô hai tôi lặn lội xuống dưới này